Xin chào các bạn, ở đây mình đang có một chiếc iPhone 11 Pro Max và đang chạy iOS 16.6.1. Như ở đầu video thì chắc các bạn cũng đã thấy, nó đang bị bật giới hạn sử dụng, không thể vào được phần tài khoản. Và mình cũng đã quên cả mật khẩu giới hạn, cũng như mật khẩu iCloud. Vậy thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn xóa mật khẩu giới hạn và thoát ẩn tài khoản iCloud mà không cần mật khẩu. Đầu tiên, để thực hiện, iPhone của các bạn cần cài Play Store trước. Cách cài Play Store các bạn xem lại video trong kênh nhé. Sau đó các bạn mở Play Store và cài đặt ứng dụng Fuzia. Link tải file Fuzia các bạn xem trong phần mô tả. Sau khi cài xong, các bạn mở Fuzia lên và làm theo hướng dẫn sau. Các bạn vào thư mục VA. Sau đó vào thư mục Mobile. Tiếp theo vào Library. Tiếp theo các bạn tìm thư mục Preferences. Sau đó các bạn tìm file có tên là com.apple.screentimeagent.please. Sau đó các bạn nhấp vào chữ Y màu xanh, các bạn để ý dòng Screen Time Enable đang là Z. Các bạn chọn vào và tắt thành No, sau đó bấm xóa. Bấm quay lại và bấm lưu. Tới đây, khi vào cài đặt, các bạn sẽ thấy giới hạn sử dụng vẫn còn đang bật. Bây giờ các bạn khởi động lại máy. Khởi động xong, quay lại cài đặt và kiểm tra, phần tài khoản đã được bật sáng và có thể truy cập được. Như vậy mã giới hạn đã được xóa thành công. Tuy nhiên các bạn vẫn chưa thoát được tài khoản iCloud. Khi đăng xuất vẫn yêu cầu mật khẩu. Tìm iPhone vẫn đang bật, các bạn tiếp tục làm theo mình. Mở ứng dụng Fuzia và truy cập thư mục Preferences theo đường dẫn. Và Mobile Library Preferences. Sau đó các bạn tìm file có tên là com.apple.icloud.findmydevice.fmipaccount.please. Tiếp tục, các bạn bấm vào chữ Y màu xanh. Các bạn chọn vào dòng tên là DSID. Các bạn xóa hết dòng giá trị và bấm xóa. Sau đó các bạn quay lại và bấm lưu. Tiếp theo, các bạn khởi động lại iPhone. Sau khi khởi động xong, các bạn vào cài đặt và kiểm tra lại. Tìm iPhone đã bị tắt, như vậy là đã thành công. Bây giờ các bạn chỉ cần bấm đăng xuất để thoát ẩn tài khoản. Các bạn lưu ý, đây chỉ là cách thoát ẩn iCloud để có thể sử dụng tài khoản khác khi các bạn quên mật khẩu. Đây không phải là cách thoát tài khoản iCloud hoàn toàn. Do đó, khi các bạn đặt lại hoặc restore máy, iPhone của các bạn vẫn sẽ bị khóa lại bằng tài khoản iCloud cũ. Như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cách xóa mật khẩu giới hạn và ẩn iCloud thành công. Nếu các bạn thấy hay và bổ ích, thì cho tụi mình xin một like và đăng ký kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.